Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một món ăn rất ngon với nguyên liệu rau củ quen thuộc. Cách làm độc đáo giúp cà tím giòn, thấm đều nước sốt cà thịt băm thơm lừng. Nghe mùi thơm là muốn ăn liền luôn các bạn. Thử vào bếp làm món ăn này cho cả gia đình mình cùng thưởng thức nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Ở đây mình có 2 trái cà tím. Các bạn dùng cà tím loại nào cũng được ha. Nhưng quả cà tím nên to một chút để có chiều ngang á, mình dễ tạo hình hơn. Chuẩn bị thêm một thau nước. Cho vào một muỗng cà phê muối, khuấy tan để lát mình ngâm cà tím để cà không bị thâm đen đó các bạn. Mình bào vỏ cà tím. Các bạn bào mỏng thôi nha. Sau đó mình cắt cà thành những đoạn dày khoảng 5 cm như thế này. Cho phần chưa cắt vào trong thau nước luôn. Phần này thì mình dùng thêm 2 cái đũa chặn hai bên để khi cắt không bị phạm nha. Cắt dọc xuống miếng cà, chừa lại khoảng 1 cm. Mỗi lát cắt cách nhau khoảng 1 cm nha các bạn. Mình xoay chiều và mình cắt vuông góc với những lát cắt lúc nãy để tạo thành những hình khối trụ. Sau khi cắt xong đó thì mình cho ngay vào thau nước muối để cà không bị đen. Mình cứ cắt tương tự như vậy cho đến hết luôn ha. Thành phẩm sẽ nhìn như thế này nè các bạn. Nhìn vui mắt ha. Cắt như thế này sẽ giúp cà thấm đều gia vị và dễ ăn nữa đó. Xong rồi mình rửa và vớt cà ra và dùng giấy bếp thấm cho khô nước. Tiếp theo thì mình sơ chế luôn những nguyên liệu này. Hành tím và tỏi thì mình sử dụng khoảng 10 g cho mỗi loại. Đập dập và mình băm nhuyễn ra. Hành lá thì mình cắt nhỏ để lát nêm vào món ăn sau cùng nha. Cà chua mình dùng làm sốt, mình chỉ sử dụng 1 trái. Cắt nhỏ các hạt lựu đó các bạn, để cà dễ tan nè. Bạn nào có sẵn sốt cà chua lon thì mình có thể thay thế cho tiện nha. Thịt bằm ở đây thì mình sử dụng 130 g. Mình ướp vào đây 1/4 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, rồi trộn đều lên nhé. Nếu bạn nào ăn chay mình có thể bỏ qua phần thịt băm nha. Chỉ làm sốt cà chua ngọt thôi cũng được. Tiếp theo mình chuẩn bị chiên cà tím. Cho 3 quả trứng vào tô đánh tan. Tiếp đó mình pha bột áo. Cho vào thố 70 g bột mì, 40 g bột bắp, nửa muỗng cà phê bột ớt paprika để tạo màu cho đẹp, nửa muỗng cà phê tiêu xay, thêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm, rồi mình trộn đều lên. Nếu bạn nào có bột chiên giòn thì mình dùng thay thế cho bột mì và bột bắp cũng được ha. Mình cho chảo lên bếp, cho dầu vào và đợi đến khi dầu đủ nóng. Lấy cà tím ra, nhúng vào trứng. Và sau đó cho ngay qua tô bột. Rắc bột áo đều xung quanh lẫn những kẽ nhỏ trong miếng cà. Sau đó cho ngay vào chảo dầu. Mình chiên ở mức lửa vừa nha các bạn. Làm tương tự lần lượt cho đến hết luôn ha. Phần trên này mình múc dầu đổ lên cho bột chín sơ. Sau đó khi mặt dưới đã chín vàng thì mình canh để lật lại chiên tiếp phần trên nha.
Khi cà đã chín vàng như thế này thì mình vớt ra và để trên giấy thấm dầu, thấm bớt dầu thừa ha. Cuối cùng thì mình làm nước sốt để trải lên cà nữa là xong nè. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Dầu nóng thì mình cho hành tỏi vào phi lên cho thơm. Khi hành tỏi dậy mùi á, thì mình cho tiếp thịt bằm đã ướp lúc nãy vào. Xào cho đến khi thịt nó săn lại. Tiếp theo thì mình cho cà chua cắt hạt lựu vào, xào sơ. Và mình thêm vào 2 chén nước nhỏ khoảng 120ml. Sau đó để lửa nhỏ, rim cho cà chua mềm tan. Thì mình nêm thêm 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng canh tương ớt, 3 muỗng cà phê đường. Hòa tan và mình nêm nếm lại cho phù hợp với khẩu vị gia đình nha. Đến khi sốt cà chua tan và sánh như thế này, để cho hỗn hợp nó sôi lại một lần nữa rồi mình tắt bếp luôn. Thơm và hấp dẫn quá các bạn ơi, nhìn là đói bụng liền luôn đó. Sốt này các bạn có thể rưới trực tiếp lên cà hoặc có thể để riêng khi ăn chấm cũng được. Tuy nhiên cá nhân mình thấy rưới lên sẽ làm cà mềm thấm vị hơn đó. Vậy là mình đã hoàn thành xong món cà tím chiên giòn sốt cà chua thịt bằm rồi đó. Hấp dẫn lắm các bạn. Cà tím béo thơm kết hợp cùng sốt cà chua thịt bằm được nêm nếm vừa vặn, dễ ăn và rất là bắt cơm. Nếu làm thành món chay thì cà tím cho cảm giác giống như là thịt mỡ nhưng hoàn toàn từ rau củ. Nhờ được cắt thành nhiều khối trụ, cà dễ dàng thấm sốt, khi ăn cũng tiện nữa. Hãy cùng mình làm món ngon bổ dưỡng lành tính này để đổi món cho bữa cơm gia đình các bạn nhé. Chúc các bạn thành công. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.